Ngày nay, thế giới đang thay đổi chóng mặt với sự xuất hiện của AI. Những việc từng cần đến con người nay đã được hoạt động nhanh hơn, chính xác hơn bằng máy móc. Vậy, con người có thể bị thay thế hay không? Hay đây chính là cơ hội để chúng ta xây dựng lại lực lượng, giúp họ cộng tác và phát huy tối đa khả năng làm việc cùng với AI? AI đem lại rất nhiều lợi ích cho con người, nhưng bên cạnh đó AI cũng có những mặt hạn chế. Thứ nhất, AI không có trí tuệ cảm xúc. Một nhu cầu cơ bản của con người không thể phủ nhận được, đó là nhu cầu kết nối tình cảm với người khác. AI cố gắng bắt chước trí thông minh của con người, nhưng trí tuệ cảm xúc thì lại không thể bắt chước. Thứ hai, AI chỉ hoạt động với những số liệu đã nhập và khả năng sáng tạo bị giới hạn. AI hoạt động dựa trên cơ sở với những dữ liệu mà nó nhận được, do đó nó không có khả năng sáng tạo ra một mô hình làm việc mới, phong cách làm việc mới, và bị giới hạn trong một khuôn mẫu nhất định. Để khai thác tiềm năng của AI, thay vì lo sợ bị thay thế thì con người có thể kết hợp với AI và tập trung vào những cái thế mạnh mà AI chưa có. Vậy làm thế nào để con người và AI hợp tác hiệu quả, bổ trợ lẫn nhau và đạt kết quả tốt hơn? Đầu tiên ta hãy xem xét trong lĩnh vực sản xuất. Nhiều công ty đã sử dụng AI để nâng cao hiệu quả, nâng cao năng suất. Tuy nhiên họ không sa thải nhân viên, thay vào đó họ đào tạo lại nhân viên để có thể giám sát và vận hành hệ thống AI. Và kết quả là gì? Kết quả họ đã đạt được năng suất cao. Ngoài ra còn tạo cơ hội giúp nhân viên có thể tiếp xúc trong những công việc mới, sáng tạo hơn và với mức lương cao hơn. Ta tìm hiểu thêm trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. AI và hỗ trợ bác sĩ trong điều trị và thăm khám bệnh nhân. Tuy nhiên không thể thay thế bác sĩ, bởi bác sĩ có sự nhạy bén và cảm nhận trong lúc làm việc. Vì vậy, ta đào tạo bác sĩ để hiểu và sử dụng AI để giúp ta đưa ra những kết quả chuẩn xác cao hơn. Vừa giữ lại được cái tâm trong nghề chăm sóc bệnh nhân. Nếu chúng ta thay thế con người bằng AI thì chúng ta sẽ đối mặt với hàng loạt nguy cơ thất nghiệp. Đấy không chỉ là việc của cá nhân mà còn ảnh hưởng đến xã hội, kinh tế của đất nước đấy. Thay thế con người bằng AI, ta hãy đào tạo lại họ, có thể giúp cho họ có những kỹ năng mới trong thời đại mới, và điều này còn giúp phát triển kinh tế xã hội của đất nước đấy. Và chúng ta không thể phủ nhận một điều rằng AI đang thay đổi thế giới. Nhưng thay vì để công nghệ kiểm soát chúng ta hãy kiểm soát công nghệ. Việc đào tạo lại lực lượng lao động chính là cách để giúp cho con người chúng ta và công nghệ cùng hợp tác và phát triển, tạo ra những điều tốt đẹp trong tương lai. Hãy nhớ rằng AI chỉ là công cụ, con người mới là chìa khóa. Vậy nên chọn đào tạo thay vì thay thế. Tương lai tươi đẹp nhất là tương lai mà con người và AI cùng phát triển trong tương lai. Cách mà công nghệ AI đã bắt đầu, chúng ta không thể dừng lại nó. Tuy nhiên chúng ta có thể điều khiển và làm chủ nó để tạo ra một tương lai tốt đẹp hơn. Chọn đào tạo không bị thay thế, đó là cách giúp chúng ta duy trì giá trị con người, giữ gìn trí tuệ sáng tạo, trí tuệ cảm xúc và những giá trị nhân văn không thể bị thay thế. Và cuối cùng, công nghệ thì luôn thay đổi, nhưng bạn hãy nhớ rằng tương lai là của chúng ta và do chúng ta xây dựng. Chúng ta là chìa khóa và tương lai là của chúng ta. Bye bye.